least it provides, okay, it provides me with a different perspective, and it gives me the opportunity to share my work and the work of Bisco. All right, so I am going to share my screen right now, and oddly enough, I have encountered many issues working with Zoom. Thì hiện tại tôi đang có rất nhiều vấn đề khi làm việc với Zoom. Issues are that when I play the presentation, I can see the slides changing, but some people will just get a blank screen, no change. So I am not going to play the presentation. I'm just going to be, going slide by slide, and that way we will avoid any type of, craziness, and everybody can see everything and everybody can enjoy. All right, so first of all, my name is Rolando Nunez. I am a dentist. I graduated in 1995, and I practiced dentistry for over 25 years. I have a master's degree in material science and biomaterials. And I started working with Bisco in the research and development lab, helping developing products. I have been involved with Bisco for a long time. I was a consultant for them, a clinical consultant. And then in the year 2013, I moved to Chicago and became a full-time employee. I am the current manager of clinical marketing at Bisco, and I work at Bisco full-time. So this is my disclosure slide. I work for Bisco. With that being said, I didn't come here to promote products. And I will discuss some products, Bisco products and other companies' products. But I came here more to share information on how to properly bond to the zirconia surface, which is becoming extremely popular in, all over the world. So, again, a little bit about myself. I'm not too concerned about my CV. I think anybody can write anything on a slide. I think that what's more important is the message that you want to get across. So if somebody wants to check me out, you can Google me, and I'm sure you will find information about what I do. It doesn't really matter to me. What matters is that at the end of the day, at the end of this presentation, you will have some information that hopefully it will be useful to you. That's what really matters. It doesn't matter my background. What matters is that the information for you is important and valuable. I am not a clinician nowadays. I am not. I practiced dentistry for many years. Okay. And I stopped practicing dentistry right before everything went digital. All right. When everything started becoming digital, impression taking and, scanning, digitals. There was a CAD cam already, but now everything is so digital within the office. You can accomplish digital dentistry within the office. You don't have to send it out. So I never had a scanner. That's probably one piece of equipment that I never had in my hands. I don't know how to use it. And to be honest, that's not, I have no interest in learning how to do that. I'm not practicing, but I do a lot of research. I have a lot of interest in that. And I work, I have the opportunity to work in a very comprehensive lab. The laboratory at Bisco is very big, and it has
many opportunities to do many things every day. Okay, so by being involved in research, it gives me the chance to understand how surfaces interact with different chemicals. Hiểu hơn từng cái bề mặt được tương tác như thế nào. It gives me the chance to see cho tôi cái cơ hội được thấy I can improve tôi có thể the bonding procedure to a specific surface. Cái quy trình dán dính như thế nào với bề mặt. To understand cho tôi cơ hội để hiểu được certain tại things sao work better than others. Tại sao cái thứ này nó sẽ tốt hơn thứ kia, cái quy trình này tốt hơn quy trình kia. To understand why certain things don't work. Có thể là lý giải được tại sao một số thứ nó hoạt động không đúng. Something new out there, a new material, a new product, nếu mà có bất cứ một cái loại vật liệu mới là sản phẩm mới nào hoặc là một loại bề mặt mới nào thì đây là một thách thức với tôi để có thể thử nghiệm, để vào phòng thí nghiệm để thử nghiệm tất cả các vật liệu đấy và thu thập tất cả các dữ liệu lại, bởi vì dữ liệu nó sẽ là can become information. Dữ liệu rồi nó sẽ đưa đến thông tin. And that information và những thông tin đó thì cần phải được chia sẻ in order theo to become knowledge. Được chia sẻ để trở thành kiến thức. Và cái kiến thức đó có thể dẫn đến So there is a process dẫn đến thành công through the gathering of data all the way to understanding what it means and all the way to actually making thông hiểu sense cái thông tin như thế nào và làm cho cái thông tin that's what I like to do. Đó chính là cái công việc mà tôi yêu thích làm và tôi làm hàng ngày. Tôi rất là yêu thích nó. I don't miss clinical dentistry. Tôi làm ở lab và tôi cũng không quá là nhớ cái thời gian tôi làm lâm sàng. And that's important. You guys, you know, but in my mind, what it's more important to me is to work in research. Với tôi thì cái việc làm nghiên cứu là quan trọng hơn. Khi mà nói đến bonding, nói đến gắn dán thì nó thường nó sẽ là một cái rất là khó. Mọi người sẽ có những cái hơi là rối một chút về cái việc gắn dán. They think about what products can they use. Họ sẽ nghĩ là kiểu gắn dán dùng sản phẩm gì, tại sao cái sản phẩm này tốt hơn sản phẩm kia. Which product should they buy? Sản phẩm nào nên mua rồi thì people always ask me mọi người luôn luôn hỏi tôi là hỏi tôi về một cái công thức. Họ muốn biết cái công thức, họ muốn làm mọi thứ đơn giản, từng bước một, bước 2, bước 3. Và tôi vẫn sẵn sàng là cung cấp tất cả các thông tin đó. Tôi sẽ đưa cho mọi người cái công thức. Tôi sẽ đưa mọi người công thức rất là đơn giản thôi. Tuy nhiên là quan trọng đối với tôi hơn là phải hiểu tại sao. Tại sao chúng ta phải làm từng cái bước như thế, hơn là việc là đây là cái mà bạn phải làm, tôi sẽ đưa bạn công thức và bạn làm theo như thế, nhưng bạn không biết tại sao. Thì nếu mọi người theo một cái công thức thì mọi người cũng vẫn sẽ thành công, nhưng nếu mọi người muốn hiểu tại sao và nếu mọi người muốn biết là vấn đề gì đó xảy ra thì mọi người sẽ quay lại và đánh giá tại sao cái lỗi đấy xảy ra. Nó có nguyên do tất cả cho một cái lỗi. Và đối với tôi là quan trọng hơn là mình phải hiểu tại sao, bởi vì khi mà mọi người hiểu tại sao, mọi người có thể làm tất cả mọi thứ với tất cả mọi loại sản phẩm, bởi vì mọi người hiểu bản chất và mọi người sẽ biết sản phẩm nào có thể làm được, cái phản ứng nào xảy ra được và tại sao, có thể hiểu được tất cả. Đối với tôi đấy là một cái việc rất là quan trọng. Tôi sẽ không đưa cho bạn tôi sẽ đưa cho bạn công thức hôm nay. Nhưng mà mọi người cũng đừng lo, tôi sẽ nói cho mọi người là tại sao. Tôi sẽ đưa cho mọi người công thức. Để bond được thì để dán được thì chúng ta cần phải có một cái khái niệm chung, một cái hiểu biết chung. It just doesn't happen by magic. You need to understand thì dán không phải là cái ma thuật mà mọi người phải hiểu được là cái gắn dán này nó có quy trình và làm thế nào để có được cái sự kết nối đó. It's a very simple process. Gắn dán là một quá trình rất giống nhau, không phức tạp, rất đơn giản. It's always the same. Và nó luôn luôn giống nhau. Cái quá trình gắn dán nói chung là luôn luôn giống nhau. It's always the same. Luôn luôn giống nhau. Nó không thay đổi. Và nó cũng không bao giờ thay đổi. Nó luôn luôn là một bản chất nhất định. The process is the same. Như vậy, quá trình là như nhau. Tuy nhiên là cái bề mặt thì nó khác nhau. Bề mặt nào bạn dán vào nó khác nhau. Nó sẽ phụ thuộc vào cái phương pháp của các bạn. Nghĩa là cái quy trình. And your procedure
cái quy trình nó sẽ rất là khác nhau cho từng loại bề mặt khác nhau, nhưng mà quá trình nói chung nó sẽ giống nhau, nó sẽ rất là giống nhau. Nếu mà mọi người đã hiểu cái quá trình rồi, và nếu mà hiểu quá trình cơ bản rồi thì điều trị về xử lý một cái bề mặt nó rất là dễ, bởi vì bạn sẽ biết phải làm cái gì và tại sao. Again, more important than understanding a recipe, tôi nhắc lại là hiểu nó quan trọng hơn. The first part of the process is mechanical cái phần đầu tiên của cái quá trình ý, đó là cái lưu giữ cơ học. If you're capable of achieving mechanical retention, and then you are 70% done with your bonding. Nếu mà mọi người đã đạt được cái lưu cơ học, thì mọi người đã đạt được 70% thành công. Very important. Cái lưu cơ học này rất là quan trọng. Nó có thể đạt được chỉ một bằng cách này bằng cách khác, hoặc là bây giờ tôi sẽ cho mọi người một ví dụ làm thế nào để tạo được lưu cơ học trên men, lưu cơ học trên men. Tôi sẽ không nói quá nhiều trên này hôm nay, nhưng mà tôi sẽ nói ở dạng một ví dụ. Mọi người có thể etching, có thể soi mòn men bằng axit phosphoric H3PO4, etching khoảng 30 giây hoặc 20 giây. Mỗi sản phẩm sẽ có cái thời gian nhất định. Mọi người sẽ soi mòn với axit phosphoric. Sau khi thổi sạch axit phosphoric thì mọi người đã đạt được cái lưu cơ học ở trên men răng. Bây giờ chúng ta sẽ nói đến cái xứ IMAX chẳng hạn. IMAX là lithium bisilicat. Tôi cần phải đạt được cái lưu cơ học ở trên cái bề mặt này. Thì mình có thể dùng axit phosphoric không được. Axit phosphoric nó sẽ không thể soi mòn bề mặt của lithium bisilicat được. Nó không đủ mạnh. Nó không thể hoạt động được. Mình phải dùng cái loại mà mạnh hơn, axit mạnh hơn. Nhưng mà mọi người sẽ trình lại. Và mọi người sẽ sử dụng cái vật liệu khác. Cái bề mặt thì quay lại vào trước, cái bề mặt sẽ là cái quyết định cái phương pháp của bạn. Như vậy, với IMAX, thì IMAX thì mọi người sẽ phải etching với cả cái axit HF. Thời gian bao lâu ạ? 20 giây. Và nó được which is the IMAX manufacturer. Được quảng cáo bởi Ivoclar. You're done. Là 20 giây là xong đối với IMAX etching HF. Và như vậy mình có thể dùng axit HF vào men răng được không? Không được đúng không? No. Không. Hydrofluoric acid should not be used on the tooth structure. Axit HF không được phép dùng trên miệng. Có thể dùng axit phosphoric để etch IMAX hay không? Cũng không, bởi vì nó sẽ không thể hoạt động được. Như vậy bây giờ mình đã có hai sản phẩm. The method changes based on the substrate. Cái phương pháp thay đổi nó phụ thuộc vào cái bề mặt. That will work on IMAX, and you have HF nó sẽ tác động với IMAX. That will work on enamel. Còn H3PO4 sẽ tác động với men. Nhưng điều chúng ta đạt được đều là liên kết lưu cơ học. Đều như nhau. Như vậy là bề mặt khác nhau sẽ tạo ra phương pháp khác nhau, nhưng mà kết quả cuối cùng giống nhau. Mechanical retention. So the first question you have to ask yourself. Như vậy câu hỏi đầu tiên là phải hỏi mình, đấy là requesting a recipe is trước khi yêu cầu một cái công thức, đấy là làm sao để tôi có thể tạo được lưu cơ học. Đấy là câu hỏi đầu tiên. Me that question. Không ai hỏi tôi câu này cả. People ask me, what's the recipe? Mọi người hỏi tôi là công thức để làm này là gì. Ok, thì tôi vẫn sẽ cung cấp, nhưng mà nếu mà mọi người muốn biết tại sao, mechanical retention, that's your first step. Tại sao? Now, there is a second component of the process. Lưu cơ học là thành phần đầu tiên. And the second component và thành phần thứ hai, đấy là liên kết hóa học. Chemical interaction is basically được dựa trên what kind of primer or what kind of chemical are you going to put chất hóa học nào mà mình sẽ đưa lên trên cùng của bề mặt treated for mechanical retention first. Okay? And whatever và nó you sẽ put xảy ra in các phản there ứng hóa học khác is nhau. going to have to interact. Okay? Yeah. So enamel again. Vậy, ví dụ trên men, ví dụ trở lại mình sẽ bôi cái gì lên men ạ? Như vậy mình có thể bôi cái chất dán, keo dán nha khoa tùy chọn.
if you ask me, I will say All-Bond Universal. Nếu mà bạn hỏi tôi thì tôi sẽ trả lời là All-Bond Universal của Visco, ok. Nhưng mà mọi người có thể dùng tất cả các loại keo dán có thể. Nó được thiết kế để intraoral use. Để sử dụng trên men. Dental adhesive. Keo dán nha khoa được thiết kế để sử dụng để tạo ra phản ứng hóa học trên men. Nếu yêu cầu là chiếu đen thì mình chiếu đen. Đấy chính là cái cách mình tạo ra cái liên kết hóa học trên men răng. Thế quay lại đối với cái xứ IMAX. IMAX là you cannot use an adhesive. Thì mình không thể dùng cái keo dán nha khoa được, bởi vì cái keo dán nha khoa sẽ không phản ứng với bề mặt của IMAX. You need to use something that will chemically react with có thể tạo ra phản ứng với IMAX để đạt được liên kết hóa học. Và như vậy mình sẽ sử dụng silane. Okay. Mình sẽ sử dụng vật liệu tên là silane, nó không có tên tiếng Việt, nó là silane. Let me tell you something. Bây giờ để tôi nói với mọi người này. Ví dụ nhé, tôi ở đây tôi không nói là cái quá trình quy trình gắn dán trên cái cùi, mà tôi sẽ nói về quy trình gắn dán lên cái xứ thủy tinh. So whenever you do your questions, please ask questions about zirconia, which I am going to talk extensively. Nếu mà tí nữa mọi người có câu hỏi thì vui lòng mà hỏi, chỉ hỏi về why cái can't bề mặt I use zirconia adhesive thôi. on Emacs? I'm not going to answer that question because today's webinar is about zirconia. So let's keep it clean, guys. Keep it clean. Cái webinar này là về zirconia, mình giảng tiếp về zirconia, cho nên là chúng ta sẽ tập trung câu hỏi về đấy. And chemical interaction. Như vậy là bây giờ chúng ta đã có cái quá trình lưu cơ học và lưu hóa học. Bây giờ thì mình sẽ đến với bề mặt. Khi nói về cái bề mặt thì có rất nhiều cái loại bề mặt khác nhau. And they're going to be more as you know, as companies evolve and they develop new materials. Có rất nhiều công ty tham gia và các công ty đấy đã làm ra rất là nhiều loại vật liệu khác nhau. Thì có zirconia chẳng hạn. You know, you have the 3Y zirconia, which is very opaque but very strong. Zirconia 3Y là rất là đục nhưng mà rất là khỏe. 4Y là trung bình, có thể trong hơn một tí nhưng không khỏe bằng cái loại 3Y. Và loại 5Y. You know, the 5Y is a translucent zirconia that là cái này zirconia trong hiện nay. In the static region, thì cái này nó ngoan chút là Y ở đây là yếu tố Ig người ta thêm vào phần tử zirconia cho nó khỏe. Cho nó trong, càng Y càng cao thì nó càng trong, nó càng yếu. Và ở hiện nay thì chúng ta đã có những công nghệ để làm ra những cái zirconia nó vừa trong và nó vừa khỏe. And you have all these different brands. Và có rất nhiều các loại thương hiệu khác nhau về zirconia. You have Glidewell, you have Noritake, you have Zirconzan, you have I mean so many. Rất nhiều thương hiệu so khác many nhau. different types, different brands. All right, so I'm going to hold on a minute. I'm going to mute myself for 1 second. Okay. There's something going on here. I'm at my house. Just 1 second. I'm going to apologize. Okay, just one moment. Hiện tại thì thầy đang có một chút việc, vì thế là thầy sẽ ra ngoài khoảng 1 phút. Thì không biết là từ đầu đến giờ thì mọi người có thấy phần dịch nó bị âm thanh có vấn đề gì không ạ, hoặc là có vào được không ạ? Mọi người có nghe được không ạ? Còn nghe được mình nói không ạ? Ok, cảm ơn mọi người. Đủ to rồi chứ ạ? Tại vì em đã dùng cái mic rất là tốt rồi. Thì trong vòng chắc là trong vòng 3 ngày tới thì nếu mà gửi lại record cho mọi người thì em sẽ biên tập lại cho nó tiếng nó tốt hơn. Sorry guys. Okay. I'm at home and I'm having a little emergency, but I'm back. This is what happens when you have to work from home. Thanks to COVID. You know, thank you COVID. Ông ấy đang mỉa mai COVID. Yeah, I'm having an emergency. And at the same time, I'm doing a webinar to my friends from Vietnam. I have to take care of the emergency. So thank you very much for being patient. Okay. Cảm ơn tất cả so mọi người đã there are so many substrates. Thì có rất là nhiều loại bề mặt, rất nhiều. Different substrates.
Rất nhiều and they're loại going to be more and more. You know, you have và nó now you have the lithium có disilicates, thể là you có have về the mặt lithium lithium này, silicates, lithium you have the silicat này, feldspathic xứ trường porcelains, thạch và xứ and đắp now này. you have Bây these giờ mình sẽ có cả hybrid xứ ceramics lai. in the market. You have Ở trên thị trường composite, mình super sẽ strong có but loại super xứ lai nice, với composite. and everything comes in blocks and pucks. Mọi thứ Everything thì can be đi theo milled những cái in block a machine. và được cắt trên máy. I mean, Thì there are so many options. có quá nhiều cái lựa chọn cho bác sĩ. Và vì sao là dán dính nó rất là quan trọng? Bởi vì là có càng nhiều các loại bề mặt thì mình sẽ lại càng phải hiểu về tất cả các cái bản chất của nó để làm sao có thể kiểm soát được quá trình gắn dán. Are going to increase exponentially as we have more and more substrates. All right. Và nếu mà càng có nhiều cái loại bề mặt khác nhau thì cái nguy cơ lủng, nguy cơ thất bại nó càng cao. All right. Bây giờ chúng ta intro on the process, which is very important. If you understand the process, you are going to. Vừa rồi đã là cái phần 1, đấy là nói toàn bộ về cái concept, về cái khái niệm nói chung và về cái bản chất của việc gắn dán nói chung. Bây giờ mình sẽ đi vào zirconia. Zirconia là một cái vật liệu mà right now is probably the most popular là một vật liệu phổ biến, đặc biệt là ở nước Mỹ. Trong một cái thời gian rất dài thì IMAX được coi là một cái vật liệu được sử dụng rất là phổ biến, kể cả răng trước, răng sau. Nó rất là dễ để làm, rất là khỏe, rất là thẩm mỹ. Và mọi người sử dụng nó rất là nhiều. Zirconia được phổ biến bởi vì bắt đầu phổ biến bởi vì nó cái sức bền nó. Through the changes in the structure from monoclinic to tetrahedral, all that fun stuff that we và nó có cái khả năng rất là đặc biệt, nó chống gãy, chống nứt, chống gãy rất là dễ. And it's been around for a long time. Và đấy là những cái đặc điểm mà khiến người ta yêu thích. Thì đầu tiên thì Zirconia nó không hề thẩm mỹ một tí nào. Bây giờ nó rất là đẹp. Nhưng mà instead of just using it in the posterior region, we can use it also in the anterior region. Bây giờ thì cái zirconia nó đã đủ đẹp để mình có thể sử dụng cho cả răng trước và răng sau. Thì ngày xưa thì chỉ dùng răng sau thôi, bây giờ mình dùng răng trước. Ability to be used in so many different ways and in different places. Và bây giờ zirconia có thể sử dụng cho rất nhiều mục đích khác nhau. Mình có thể sử dụng cho tất cả mọi mục đích. Và vì đó là lý do tại sao nó rất là phổ biến. Nhưng mà mình sẽ có một vài cái tin đồn thất thiệt về zirconia. Đầu tiên, tôi nghe nó rất nhiều người nói là zirconia nó là kim loại. Nhưng mà tôi nghe cái chuyện này rất là nhiều lần, Zirconium là một nguyên tố, nó là kim loại. Tôi nghĩ nó ở số 40 ở cái bảng tuần hoàn hóa học. Nhưng mà ở trên nha khoa mình sẽ không sử dụng zirconium, mà mình sử dụng zirconium oxide hoặc là gọi là zirconia. Và như vậy nó rất là khác nhau. Một cái là oxide, một cái là kim loại. Như vậy nó là sứ chứ không phải là kim loại. Zirconia là sứ. Sứ, mọi người nhớ cái khái niệm này. Nó không chứa cái thành phần silicat, nhưng mà nó chứa thành phần zirconium oxide. Mình không thể ép được, mình không thể soi mòn được với axit HF. Rất xui là mình sẽ không thể etching được. Bởi vì nó không có thành phần silicat nào ở trong. Và vì thế là cái silane nó cũng sẽ không hoạt động. Như vậy mình sẽ không thể thực hiện được cái quy trình dán dính đối với sứ thủy tinh bình thường. Không thể làm được, nó sẽ không thể hoạt động được. Và bạn nghĩ thì bạn nghĩ là làm thế nào để tạo được liên kết cơ học, làm thế nào để tạo được liên kết cơ học thì có làm được không? Có, chắc chắn làm được. Tuy nhiên là để tạo được liên kết cơ học và liên kết hóa học thì không thể làm bằng HF và silane. Bởi chắc chắn đấy. Bởi vì là rất nhiều năm mọi người nghĩ là có thể làm được. Tôi đã gặp rất nhiều người vẫn sử dụng cái quy trình dán dính của IMAX cho cái zirconia.
Thì người ta hỏi ông ấy là người ta hỏi tôi là làm được không, thì tôi bảo được, nhưng mà nó sẽ không hoạt động đâu. Đây là một số, bây giờ sẽ là những thông tin rất là thú vị. Nước bọt nó phản ứng với zirconia. Nó phản ứng hóa học với zirconia. Và cái điều này không xảy ra với bất cứ một cái bề mặt nào khác. Không một cái bề mặt nào phản ứng hóa học với nước bọt. Không. Kim loại không phản ứng với nước bọt. Emax không phản ứng với nước bọt. Composite cũng không phản ứng hóa học với nước bọt. Nhưng mà zirconia thì có phản ứng với hóa học. Nước bọt thì chứa phosphate lipid, và phosphate lipid sẽ dính với cái bề mặt dán của zirconia, nghĩa là cái mặt trong của cái cầu trục của mọi người. Và bây giờ mọi người chính thức đã, nếu mà cho tiếp xúc với nước bọt thì đã làm nó bẩn, và điều này rất là quan trọng. Tại sao? Bởi vì chúng tôi ở trong phòng thí nghiệm này, ở thời kỳ ban đầu không một công ty nào biết cái phản ứng của nước bọt với zirconia, và trong một thời gian rất là dài. Khi chúng tôi làm cái quy trình gắn dán ở phòng thí nghiệm, thì chúng tôi đã thu được những thông tin rất là thú vị. Nhưng mà khi ở trên lâm sàng thì nó lại thất bại. Mọi người gọi và hỏi tại sao. Thì có những cái biến số mà ở lâm sàng nó gọi là nước bọt, mà ở trong phòng thí nghiệm chúng tôi chưa bao giờ nghĩ đến cái biến số này ở thời kỳ ban đầu. Bởi vì chúng tôi biết là nước bọt nó sẽ không ảnh hưởng đến bất cứ cái bề mặt nào khác. Và nếu mà chẳng hạn là bôi nước bọt lên cái bề mặt của Emax, mình xịt đi là xong. Nhưng mà nếu mà mình bôi nước bọt lên bề mặt zirconia, sau đó mình sẽ thổi đi với nước thì nó vẫn đã bị nhiễm bẩn rồi. Điều này rất là quan trọng. Bởi vì nếu mọi người đã có một cái bề mặt zirconia mà đã bị nhiễm bẩn, thì cái khả năng gắn dán sẽ bị giảm đi cực kỳ nhiều. Cái lực dán sẽ bị thấp đi rất là nhiều. Đấy là vấn đề. Đấy là vấn đề. Và mọi người cần phải hiểu điều này. Tôi sẽ đi qua cái tôi sẽ đi qua các cái quy trình và để nói cho mọi người biết là lúc nào nó sẽ bị nhiễm bẩn. Tiếp theo mình sẽ đến với cái quy trình. Vòng quanh thế giới, bác sĩ nói chung thì không có cái máy thổi cát ở văn phòng, được chưa? Nói chung, có một số bác sĩ thôi thì có một cái máy thổi cát tại phòng khám. Điều này rất là tuyệt. Tôi thật lòng tôi khuyên mọi người nên có một cái máy thổi cát. Nhưng mà thực ra thì có rất nhiều thiết bị ở ngoài. Và có một cái thiết bị tên là Aquacare thì có thể sử dụng, hoặc là Aquacare hoặc PrepSmart. Đây là những cái máy thổi cát mà nó có nước, như vậy là mình có thể xịt trong miệng. Cái đấy thì còn tốt hơn nữa, nhưng mà nó rất là đắt. Nó phải là một bài toán đầu tư, và không phải ai cũng có thể có điều kiện đầu tư một cái máy thổi cát. Nhưng mà mọi người thể có một cái máy thổi cát nhỏ khoảng $200. Sẽ có một cái cách để làm việc với cái máy đấy. Thì cái bột cát nó sẽ không bay ra ngoài, nghĩa là cái hộp ấy mọi người thò tay với găng tay để mà làm. Thì tôi cũng rất là khuyên cáo mọi người nên có một cái máy thổi cát ở trên. Nhưng mà nói chung thì các nha sĩ sẽ không có máy thổi cát. Mọi người biết có ai có máy thổi cát không? Thì đấy là cái lab của mọi người gửi ạ. Chắc chắn lab làm cho mọi người, người ta sẽ có cái máy thổi cát. Chắc chắn là có 100%. Như vậy bác sĩ sẽ nói với lab để thổi cát cái zirconia, cái chụp của mọi người, cái phục hình của mọi người. Đây là cái cách để tạo ra cái liên kết lưu cơ học. Nói với lab là thổi cát,
And they're going to sandblast the họ sẽ thổi cát part, cái bề mặt trong, not the external, the internal part of the họ sẽ thổi cát cái bề mặt trong or của chụp, of the restoration, whatever restoration it is, bất cứ loại phục hình nào thế, cầu chụp, veneer, không quan trọng, họ sẽ thổi cát cái bề mặt trong. And they're going to send it to you họ sẽ gửi already về cho bạn đã thổi cát rồi, được chưa? You're going to receive that. Mọi người sẽ nhận được cái phục hình từ lab, and và you're going to try it in. Tiếp theo lắp thử lên miệng. You're going to take the preparation in the mouth. Lắp thử lên miệng. To remove và sau đó bỏ nó ra. Bỏ cái răng tạm ra. Sau đó làm sạch. Sau đó lấy cái chụp or the restoration, hoặc là cái phục hình nói chung và lắp thử lên miệng. Once you try it in, khi bạn thử, đây là lúc nó bị nhiễm bẩn ngay lập tức, hoàn toàn nhiễm bẩn ngay lập tức. Và khi nó đã bị nhiễm bẩn, thì mình cần phải làm sạch, mình cần phải rửa sạch nó. Và nước sẽ không thể rửa sạch được, nó sẽ không rửa sạch được cái nước bọt này. Có thể là cho nó vào thiết bị siêu âm được không thì cũng không. Mình phải sử dụng một vài cái chất hóa học để loại bỏ cái phản ứng này giữa nước bọt và zirconia. Bởi vì nếu mà mình quyết định là mình dán cái primer và sau đó, còn nếu để bản này và dán primer thì sẽ không có phản ứng hóa học giữa cái primer và cái lòng chụp. Và nếu mà không có phản ứng này thì mình sẽ không có một tí phản ứng nào là phản ứng dám dính cả. Và như vậy mình sẽ phải làm sạch your restoration once you tried it in. Sau khi lắp thử. You're going to use a decontaminating agent, and I will tell you sau đó thì mình sẽ phải sử dụng cái chất làm sạch và tôi sẽ nói là sao bôi nó vào, xịt đi và sau đó thì mình sẽ bắt đầu bôi cái primer là cái kem dán. Cái câu hỏi tiếp theo là primer nào? Thì đáp án là một cái primer có MDP. The primer must have MDP. And I will show you images of the different primers and the different contaminating agents and một số cái primer hoặc là một số cái dung dịch làm sạch. Nhưng mà mọi người bắt buộc phải dùng cái loại primer có MDP, Visco có cái Z Prime Plus, cái công thức khác nó, nhưng mà nó phải có thành phần MDP trong primer để tạo phản ứng hóa học với zirconia. This is a primer that will chemically bond to zirconia. Cái primer này có MDP, bất kể loại nào nó sẽ tạo phản ứng hóa học với zirconia. MDP. I'm sorry, MDP is a monomer. And MDP nó chỉ là một dạng monomer that will specifically bond to zirconia. It also bonds to metal. MDP. Okay, but it bonds nó sẽ là liên kết với zirconia. So it is very important. Điều này rất là quan trọng. After you do that, sau đó, sau khi làm xong, use your cement. Now, what are you going to do on your preparation? That's up to you. Whether you want to bond or whether you want to use a self-adhesive cement. Cái việc tiếp theo là lựa chọn là nếu mà mình dùng quy trình gắn dán đầy đủ hoặc là mình dùng xi măng tự dính thì nó phụ thuộc vào mình. Nó không có một cái khuyến cáo nào cả. Nhưng mà có một điều quan trọng mà mọi người là một nhà lâm sàng phải xác định được lúc nào mình cần quá trình gắn dán đầy đủ hay là lúc nào cần dùng cái xi măng nhựa tự dính. Nhưng bây giờ tôi sẽ nói cho mọi người tại sao lại mọi người phải hiểu gắn dán với zirconia khác mà gắn dán với cái này khác. For another minute, really quick, and then I will come. Và tôi sẽ xin phép mọi người 1 phút rất là nhanh. Okay, I am back. Rồi, tôi đã quay trở lại đây. And everything is great. Mọi Thank thứ you rất so là much. Tốt. All right. So, vậy now that you have understood this, mọi người đã hiểu cái vấn đề này let's talk about bây giờ mình sẽ nói someone về that might have a sandblaster in
Bây giờ mình sẽ nói về các bác sĩ mà có cái máy thổi cát ở phòng khám. Nếu mà phòng khám có cái máy thổi cát thì họ sẽ có một cái lợi thế rất là lớn. Tại sao? Tại vì họ lấy phục hình từ lab mà chưa thổi cát ạ. Và họ sẽ thổi cát nó, tự thổi cát. Ngay khi mà họ lắp thử lên miệng thì cái phục hình nó đã bị nhiễm bẩn, nước bọt. Và họ có thể thổi cát lại, lấy ra khỏi miệng, thổi cát, thổi nước, sau đó thổi cát lại. Nếu làm cái điều đấy thì sẽ không cần cái chất rửa, chất làm sạch. Đây là tùy chọn thôi. Tôi nghĩ là nếu mọi người càng làm nhiều quy trình thì nó sẽ càng tốt hơn thôi. Nhưng nếu mọi người quyết định là mình có máy thổi cát rồi, mình không cần dùng cái chất làm sạch nữa, ok, được. Nếu mà có máy thổi cát thì lúc này cái chất làm sạch nó là tùy chọn thôi, tùy chọn mọi người đấy. Dùng cũng được, không dùng cũng được. Nếu càng dùng thì nó sẽ càng tốt hơn. Quy trình tiếp theo là sau khi làm sạch xong thì mình sẽ bôi một cái primer có NDP, nhắc lại là primer có NDP. Whether you sandblast it or whether it comes sandblasted. Và cái điều rất là quan trọng là bạn phải biết cái chụp của bạn đã được thổi cát trước khi gửi đến cho mình chưa. Và nếu mà sau khi quá trình lắp thử lên miệng bắt buộc phải làm sạch. Nếu mà bạn có máy thổi cát thì bạn sẽ loại bỏ được cái lớp phản ứng ấy. Lớp phản ứng giữa nước bọt và zirconia, loại bỏ hẳn được cái lớp đấy đi. Và mình sẽ không cần phải sử dụng cái chất làm sạch nữa. Nếu mà mọi người có cái máy thổi cát ấy, thì tôi nghĩ sẽ có một vài thứ để cân nhắc khi nói về cái quy trình thổi cát. Ở lab, ở phòng thí nghiệm của chúng tôi ấy, thì cái thông số mọi người đang nhìn thấy sẽ thông qua là nghiên cứu và nghiên cứu rất nhiều để ra cái này. Nghiên cứu bắt đầu từ những cái ngẫu nhiên, những cái thông số ngẫu nhiên. Và thông số này đưa ra cho mọi người là đã nghiên cứu rồi, hoàn toàn đã nghiên cứu rồi. Cái loại bột dùng là bột nhôm oxit. Nó có rất nhiều cái cỡ khác nhau. Nó không đắt quá. Cái nhôm oxit này rất là rẻ. Mọi người có thể mua rất nhiều cái loại nhôm oxit này với cái giá rất là rẻ, rất là tốt. Như vậy, chúng tôi sử dụng cái loại 50 micron nhôm oxit. 50 ạ. Mình có thể dùng mình có dùng 75 được không ạ? Cũng được, nhưng mà chúng tôi dùng 50, chúng tôi khuyến cáo là 50. Đây là quy trình của chúng tôi khuyến cáo. Chúng tôi sẽ kiểm soát cái áp lực khoảng 40 psi hoặc là 2,8 cân. Đây là nghiên cứu của chúng tôi ở lab và có thể sử dụng ở trên công việc này. We like to really emphasize that 50 micron, 40 psi. Đây là những cái thông số tôi đưa ra khuyến cáo là 50 micron và 40 psi. Thời gian thổi thì nó lại hơi khác một tí, nó phụ thuộc vào cái kích cỡ của cái phục hình. Sandblasting of a zirconia surface for bonding, usually the surface has the same surface area. Always, all zirconia samples that we have one size. Tất cả các cái mẫu mà chúng tôi sử dụng thì nó đều có một cỡ và nó phẳng. We know that it will take about 20 seconds. Và chúng tôi biết là với cái mẫu đấy thì mình sẽ cần phải thổi cát khoảng 20 giây. Nhưng mà ở trên miệng, chẳng hạn một cái chụp chẳng hạn, thì nó sẽ rất là khác. Nó sẽ rất là khác so với cái phòng thí nghiệm chúng tôi làm. Ví dụ làm một cái chụp nó khác so với làm một cái veneer. Đúng không? Hoặc là cái thổi cát cái răng hàm nó sẽ khác so với cái răng, cái cầu hoặc là so với cái răng trước. Và như vậy là mọi người phải biết, mọi người phải biết là mọi người thổi cát đúng. Và mọi người sẽ nhìn thấy cái bề mặt nó khác một chút sau khi thổi cát.
looks like you have sandblasted. Và phải nói chung là cái thời gian này phụ thuộc vào cái độ lớn của cái phụ hình. Tiếp theo là mình sẽ phải kiểm soát cái góc thổi nozzle, the tip. Cái mũi của cái đầu thổi cát ấy mình phải kiểm soát. We can control it at 60 degrees. All we say is don't do it perpendicular. Và đừng có thổi vuông góc. Make an angle. Làm nó vuông khoảng 60 độ, làm nó chéo khoảng 60 độ. And also don't put the tip directly. Đặt cái đầu trực tiếp lên cái phục hình. Phải giữ một khoảng cách. Thì chúng tôi giữ cái khoảng cách giữa cái đầu của cái máy thổi cát với cái phục hình là khoảng 2 cm. Expertise you gain, the better you get at it. Okay. Càng chính xác làm càng chính xác bao nhiêu thì cái hiệu quả của bạn càng tốt bấy nhiêu. You know, bullet points as rules in the lab. Rules. All right. So your primer. Đây bây giờ mình sẽ nói đến cái primer. Primer phải chứa MVP. I already said this. Tôi đã nói rồi đấy. Là phải chứa MVP. It should be dedicated. Meaning that you should try to use a primer that is specifically for zirconia and metal and so on. But for zirconia. Okay? Can you use an adhesive that has MVP? Yes. Bạn có thể sử dụng cái loại keo dán mà nó có MVP không thì cũng được, nhưng phải chấu đen. Và nếu mà adhesive is dedicated for the tooth. Cái keo dán ấy thì thường nó sẽ sử dụng tốt hơn trên răng, trên men. If your adhesive has MVP, yes. Nếu mà cái primer của bạn đọc thành phần nó có MVP, ok. More and more, được. You should have a primer. Nếu mà mọi người làm nhiều zirconia, làm nhiều zirconia thì mọi người nên có cái primer có MVP này. Lúc nào cũng cần. MDP is a monomer. MVP nó là một monomer được phát triển bởi một công ty tên là Curate. Đấy là một monomer rất là tốt. A very good một monomer, and you know it was added to adhesives, to cements, to primers. Một monomer rất tốt, có thể thêm được vào xi măng, có thể thêm được keo dán, thêm được vào cái primer. By a patent. And then the patent expired, and now everyone is using it. That's why nó có một cái bằng sáng chế, bây giờ bằng sáng chế hết hạn rồi thì bây giờ rất nhiều công ty có thể dùng cái MVP monomer này. Say, well, mọi người nói là a monomer is a monomer. I'm sorry. You know, those monomers that other companies make, or you know, it's not the original monomer. It's kind of like rất nhiều người nói là các công ty khác làm MVP, mỗi công ty nó lại khác nhau, nó có thể là một số loại fake nhưng mà thực ra không phải. Lý do tại sao tôi lại nói điều này không phải thì lý do mà tôi nói là không phải bởi vì MVP là một loại phân tử, nó không thay đổi. Nó là một kết cấu hóa học, nó không thay đổi. Is the cái điều mà thay đổi of your primer. Là công thức của primer. So you have different formulas. Mình sẽ có các công thức khác nhau. Khi mình thêm cái thành phần MVP vào. Tất nhiên là các cái công thức của primer của các hãng khác nhau, nó sẽ có các cái thành phần khác nhau, ví dụ như BCMA, nước hoặc là cái dung môi. For example, ví dụ như là Dr. Khan and I, nếu mà decide to make a primer, bác sĩ Khánh He's quyết định làm một loại primer over there in Vietnam. I'm going to make it here in Chicago. Thì tôi sẽ làm cái Việt Nam, bác sĩ Khánh sẽ làm một cái ở Mỹ chẳng hạn. Thì cả hai cái đều có MVP. Cả hai cái đều có MVP. He's going to make his own formula. He's going to add, let's say, là bác sĩ Khánh sẽ làm riêng ra một cái loại công thức khác nhau cho các cái công dung môi khác nhau vào. 10% MDP and 20% water, 20% nước chẳng hạn, 80% 80% nước thì acetone này. Whatever, it's his formula. Đây chỉ là công thức thôi. Tôi có công thức của tôi ở Chicago, nhưng mà tôi quyết định dùng cái cồn để làm cái dung môi. Và tôi không thêm bất cứ một cái nước nào. Ethoxylated bisgMate, whatever. Tôi thêm một số thành phần như cái gì cũng được. Cả hai, tất cả nó đều có MVP. So cả hai cái sản phẩm đều có MVP. Nhưng mà cái công thức thì khác nhau. MDP is a structure. MDP nó là một cái cấu trúc. Changes is the formula. I just want to make this clear because tôi muốn làm rõ cái điều này bởi vì tôi biết là I know that Curare makes this claim that we are original, everyone else is a fake, knockoff. Curare là nhà sản xuất và đôi khi một số người hiểu nhầm và tất cả hãng khác là fake marketing.
because it's not true. Now they can say we have been using MDP longer than anybody because we created it. That's Cô true. đây có thể nói là tôi dùng MDP lâu hơn trong tất cả mọi người. But when you tell me MDP, mine is different. No. Nhưng mà nếu mà nói là MDP của tôi thì khác. But my MDP is mà phải nói là cái thành phần của primer của tôi thì khác. Còn MDP nó là giống nhau. I just wanted to make that clear. Tôi muốn làm rõ cái điều này ra. Primers that I have used in the lab that I have primer mà chúng tôi sử dụng và đã test ở trên phòng thí nghiệm đó là Z Prime Plus, Z Prime, Monobond and Monobond Ceramic Plus okay? và Ceramic They Primer. all work on zirconia. Nó đều dùng được trên zirconia. Đặc biệt là zirconia Z Primer dedicated primer for zirconia là in the world. cái MDP, cái primer chuyên dụng cho zirconia đầu tiên trên thế giới. It has a lot of research và nó có rất là nhiều nghiên cứu đằng sau và nó hoạt động rất là tốt. Z Prime is intended for zirconia, alumina, được chuyên dụng cho zirconia, metal, and also you can use it on composite. Kim loại. Có thể dùng cho cả composite nữa, được chưa? So it's multi-purpose. Nó rất là nhiều công dụng, nhưng mà công dụng chính của nó là sử dụng trên zirconia, vì nó là một loại zirconia là một loại bề mặt rất phổ biến bây giờ. They're mixed with silane. Các hai loại primer kia thì nó sẽ trộn với silane, nó sẽ là công thức khác. Let me remind you, but they do contain. Mọi người có thể nhớ lại là mỗi hãng nó có công thức khác nhau. Okay, we just have chỉ là trộn thêm MDP vào hay thôi. Zirconia. Alright, we focused on zirconia. Chúng ta bây giờ sẽ tập trung vào zirconia. But for zirconia, we have Z Prime. Okay, so but you need a primer that contains MDP. Và nhắc lại là mình sẽ cần cái primer có MDP. Tiếp theo tôi sẽ nói đến cái chất làm sạch. Điều này rất là quan trọng. Tại sao? Bởi vì khi mà lắp thử, mọi người sẽ phải làm sạch. Are going to have to clean it. Okay. Mọi người sẽ phải làm sạch. Mình nhắc lại làm sạch nước bọt đấy ạ. We have. Và chúng tôi có hai sản phẩm này. Ivoclean and Zirclean. Ivoclean is from Ivoclar. It was Ivoclean the first là từ Ivoclar. Đây là cái loại mà sản phẩm tẩy sản phẩm chất làm sạch đầu tiên trên thị trường. Đóng trên một cái lọ màu hồng mà mình sẽ phải bơm ra, bơm một cái giếng, xong là dùng cái chổi. Rinse it and you're good. Okay, it will work. Bôi lên bề mặt, sau đó thổi đi, nó sẽ hoạt động tốt. Okay. Let me make that clear. It will để work. tôi làm rõ cái điều này, nó sẽ làm được, nó sẽ tẩy rửa được bề mặt. Nó sẽ hoạt động rất tốt. Cái Ivoclean. Bisco decided to make it clean. Vậy Bisco đã quyết định là làm một cái chất rửa tất làm sạch của riêng mình, tên là Zirclean, dạng gel trong một cái xi lanh. Nó có thể bơm trực tiếp ra cái khung hình. Có rất nhiều loại tip khác nhau, cái đầu khác nhau, nó thay ở cái tip đấy. Sau đó thổi đi thế là xong. Nó sẽ hoạt động rất là tốt. Cả hai cái sản phẩm này đều tốt. Sự khác biệt duy nhất đó là Zirclean nó là trong một cái xi lanh. Phần nó có dạng gel, Ivoclean nó ở dạng chất lỏng. Và khi dùng thì mình phải bơm ra. Okay, that's the main difference. Đấy là sự khác nhau duy nhất. Về giá thì tôi không biết. Because prices change from country to country. Giá thì nó sẽ thay đổi theo từng quốc gia, tôi sẽ không biết. But there is a difference. The delivery system is totally different. But they both work. And if you don't have a sandblast, you are going to need Zirclean. Thì mình sẽ cần cái Zirclean, chắc chắn là cần. You're gonna need it. Tất cả là okay. Có loại phụ hình zirconia đều cần. Can you clean your metal restorations with this, with Zirclean? Yeah, you can. Can you clean your Emax restorations? Có thể rửa Emax hoặc rửa kim loại không? Ok, cũng được. As a restoration cleaner. Nhưng mà lúc ấy sẽ sử dụng bằng như nước hay thay nước thôi. On zirconia, đối với zirconia, it's not a cleaner. Thì nó không phải là loại nước như kiểu nước thông thường, mà đây là chất tẩy, chất làm sạch. Bởi vì là zirconia sẽ bị nhiễm bẩn bởi nước bọt. Okay. Được chưa? Nhắc lại lúc nãy không? I just want to make that distinction. For zirconia, this is mandatory. For Emax and other things, this is optional. Đối với zirconia là bắt buộc, được chưa? Okay. Đối với các loại vật liệu khác thì nó là tùy chọn, có thể dùng hoặc không. Như vậy mình sẽ phải cân nhắc trước khi những cái thông tin này. Nếu mà cái chụp hình của bạn, cái cùi nó sẽ có cái chiều cao thấp chẳng hạn, hoặc là độ thuôn nó quá là cao, thì mình sẽ phải làm cái quy trình gắn dán đầy đủ. Bởi vì là mình phải làm cái liên kết tốt nhất đối với zirconia.
Mình phải tạo ra cái link ghép tốt nhất đối với trên zirconia. Bởi vì là cái lúc này hình dạng của củi là không giúp gì cho cái việc lưu rồi. Là lúc này mình phải dựa hoàn toàn vào cái việc quy trình dàn dính. Và trên bond thì mình sẽ phải bôi cái primer, bôi cái keo dán lên. If you really want to achieve bonding to zirconia, the zirconia surface has to be clean. Và nếu mà muốn đạt được cái việc cái hiệu quả gắn dán trên zirconia thì bắt buộc cái bề mặt nó phải sạch. No saliva. Không còn nước bọt. Được chưa? It has to be decontaminated. And your primer must have MDP. Phải có MDP. Sure. Bắt buộc. Absolutely. Bắt buộc. This is very important. Đây là điều rất quan trọng. It will not bond. It will not. Còn không nó sẽ không thể bond được, không thể dính được. It has to have nó phải MDP. Có MDP được trong primer. Now, there are cements sẽ có một vài loại xi măng contain MDP. Chứa MDP. They are usually người ta thường đóng thường ở dạng là xi măng tự dính, ví dụ như là Panavia và Theracem. And Theracem contains MDP. Chứa MDP, Panavia có MDP. Speedsem from Ivoclar của Ivoclar cũng có MDP. There are a few. Có một vài cái loại xi măng có chứa MDP. Okay, and they will work và nó sẽ hoạt động trên bề mặt của zirconia. What's the difference? Sự khác nhau là gì? What's the benefit? Sự lợi ích của cái này là gì? Là nếu mà muốn dán dính đối với zirconia thì mình sẽ dùng Theracem chẳng hạn, thì mình sẽ không cần phải bôi primer với MDP. Bởi vì Theracem bản thân nó sẽ dính với zirconia. MDP is incorporated in MDP the formula. là thành phần đã bổ sung trong cái công thức của cái xi măng này. This is important. Đây là điều rất là quan trọng, rất là quan trọng. It needs to be decontaminated first. Nhưng mà cái điều quan trọng là mọi người vẫn phải làm sạch cái chụp trước, cái phình của mình trước. Được chưa? Lắp thử và sau làm sạch. Và sau đó bơm Theracem vào. Xong. Then you apply your Theracem. Otherwise, your Theracem is not going to bond. Nếu không thì Theracem nó sẽ không dính, nó sẽ bị nhiễm bẩn và nó sẽ không dính. So that's very important. So đây là now, điều rất quan trọng. Can you use Theracem for all types of restoration, zirconia restoration? Nếu mà có câu hỏi là Theracem có dùng cho tất cả loại phục hình không thì không. Phục hình của các bạn nó phải có cái chiều cao, cái cùi nó phải đủ cao, được chưa? Cái độ lưu tự nhiên, cái độ thuôn nó phải có. Tuy nhiên là ví dụ như là với vernier chẳng hạn thì nó không có độ lưu tự nhiên thì không dùng cái Theracem. Nghĩa là cái xi măng, tất cả các loại xi măng tự dính nói chung đều có thể sử dụng đối với các loại phục hình mà nó có cái lưu tự nhiên tốt. Ví dụ cầu chụp có độ cao tốt, inlay nó có lưu cơ học rất là tốt. Thì chúng ta sẽ xem một số loại sản phẩm. They work best if you use a primer. Even though Panavia has MDP, một số loại sản phẩm nó sẽ có MDP. When you use it with a primer, it works better. Nhưng mà các loại sản phẩm này thì nếu mà sử dụng kèm với primer thì nó sẽ tốt hơn. Their primer. So Panavia, specifically Panavia, đặc biệt works fine. If you use their primer, it works better. Bình thường cái xi măng của Panavia này cũng làm rất là tốt, nhưng mà nếu mà dùng thêm primer nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. It doesn't make it better. Theracem cũng thế. So you really don't need a primer. Theracem thì mình sẽ đối với cái hiệu quả khi mình dùng thêm cái primer thì nó sẽ không thay đổi, xin lỗi mọi người, nó sẽ không thay đổi. Thì cái xi măng của Panavia kia thì nó khác một tí là bình thường thì nó cũng đủ tốt rồi, nhưng nếu mà dùng thêm primer nó sẽ tốt hơn. Còn đối với cái xi măng Theracem thì sử dụng cái primer hay không thì nó cũng đều tốt như nhau. I wanted to share this with you. Tôi muốn chia sẻ cái điều này với mọi người. Which is basically the relationship between cái mối quan hệ giữa taper, độ thuôn và độ lưu. So when you have a preparation that has about khi mà có một cái phục hình mà khoảng 10 độ như này, như tay tôi này, 10 độ. Oh geez, I'm confused here. I'm trying to make it happen. Okay, here we go. 10 degrees. You're going to have a good retention.
thì đây được gọi là một lưu tốt. Nếu tăng cái góc này lên, tăng cái độ thuôn góc này lên khoảng 15 độ hoặc 20 độ thì cái độ lưu nó sẽ xuống, giảm xuống. Được chưa? It goes down. So và if you have good retention nếu bạn and có good cái độ lưu tốt và your restoration has a better chance of staying in place. Thì cái phục hình của bạn sẽ có cái cơ hội được ở lại trên miệng rất lâu hơn. Even if you have good bonding, you might encounter issues. Nếu mà cái phục hình của bạn mà cái lưu cơ học không tốt thì cái tính lưu giữ của nó không tốt thì dán dính đến đâu thì nó cũng sẽ bị ảnh hưởng. When something fails, we tend to blame the material. Thường là có một cái tâm lý chung là khi mà cái vật liệu, mọi người sẽ thường đổ lỗi cho vật liệu nếu có cái lỗi xảy ra. Nhưng mà no one wants to show their preps. They want to say that it was the material. Nhưng mà họ sẽ không xem xét ở vấn đề là do cái cùi, mà lại thường đổ lỗi cho vật liệu. In certain situations, and sometimes the material really is not going to work in something that has this kind of, preparation where retention is not being something có thể là that cũng you're một số trường hợp là cũng có thể do vật liệu, nhưng mà trong một vài trường hợp khác không hẳn là do vật liệu đâu mà là do cái độ lưu. Hello. Yeah, Hello. I have been disconnected from Zoom. Now I'm reconnect. Okay. All right. Can I continue? Can you wait for me about 2 minutes? I have to check the interpretation function. Okay. I'll wait. You let me know when to start again. Okay. Okay. Mọi người đã nghe được cái phần dịch của mình chưa ạ? Nếu nghe được rồi có thể giơ tay lên chat cho mình ạ. Mình vừa gặp sự cố mạng. Mình vừa gặp một cái sự cố mạng, mình vừa kết nối lại. Được chưa ạ? Mọi người nghe được chưa để mình có thể tiếp tục ạ? Không, mà mình đã dự phòng đường truyền rồi, nhưng mà cái này là nó do cái sự cố của mạng Viettel buổi tối thôi mà. Thì rất là mong mọi người thông cảm, tại vì bây giờ sắp đá bóng rồi, những người ta lên mạng xem rất là nhiều. Cảm ơn mọi người. Bây giờ mình sẽ tiếp tục được không ạ? Okay. Now we can continue. Thank you for waiting. Hello, doctor. Yes. Okay, here we go. Yeah. Perfect. Now okay, so we can continue. Well, thank you so much. So this table gives you a relationship. Cái bảng này sẽ cho mọi người một cái mối quan hệ giữa cái chiều cao của phục hình và hold on, I'm sorry. Từ đã. Something came in the middle of my. Có gì đó tôi phải thay đổi cái này. Sorry. The height of your prep. Chiều cao của cái cùi the degrees of the taper. Và cái độ So we'll have a prep that's about 4 millimeters in height. You can use, and you have a good taper about 8, ví dụ như là chiều cao 4 mm chẳng hạn, xong đến 8 mm độ thuôn thì có thể sử dụng cái xi măng Fuji chẳng hạn, hoặc xi măng Fuji ra cấu nhựa, hoặc là cái xi măng tự dính. Ok. Nhưng mà nếu cái độ thuôn nó tăng lên ấy, độ thuôn tăng lên, độ thuôn tăng lên chẳng hạn đến 4 mm và 16 độ thì lúc này là cái Fuji nó không dùng nữa rồi. Thì lúc này mình phải dùng cái xi măng nhựa tự dính. Được chưa? Now we're going to, shorten prep now. Ví dụ bây giờ cái cùi nó bị giảm chiều cao đi nữa. 3 mm, 2 mm. Again, either between 8 and 10. Thì độ thuôn chẳng hạn là từ 8 đến 10. Thì mình có thể sử dụng cái quy trình dán dính đầy đủ. Nhưng mà nếu mà mình tăng cái độ thuôn
lên nghĩa là cái cùi nó càng bị dẹt đi, nó như cái nón nó mở rộng ra ấy. Thì mình sẽ sử dụng cái xi măng nhựa tự dính, ví dụ như là 3 mm và độ thuôn 12, 16 ấy, thì mình có thể sử dụng được cái xi măng nhựa tự dính, đúng không ạ? Còn nếu mà các cái phần có chữ bond ấy thì nghĩa là đối với các thông số như thế thì mình sẽ phải sử dụng cái quy trình dán đầy đủ. Và nếu mà ở những thông số tệ nhất là ví dụ 2 mm chẳng hạn, độ thuôn 16 hoặc 20 thì mình đã phải làm dài thân răng. And before you actually even think about a technique, the height, the taper of your prep, which you can measure on a model. Thì cái này mình sẽ có thể đo trên cái mẫu hàm ấy, thì để mình quyết định xem là mình sử dụng cái quy trình gì. Thì nhắc lại cho mọi người biết nhé, và cái GI này, GI là cái xi măng Fuji ấy, MGI là cái xi măng glass ionomer da của nhựa, và SAC là cell adhesive cement là cái xi măng lượng trùng hợp, tự trùng hợp, xi măng tự dính ấy. Và mọi người có thể đo được các cái thông số như kiểu chiều cao, hoặc là cái này cái chiều cao, hoặc là cái độ thuôn, nó đo ở cái phần đo cái mẫu của mọi người ạ. Đây đã là lý thuyết, đây đã là nghiên cứu ra rồi. And you want to use something like Theracem, it's not going to work. And it's not because Theracem is a bad product. It's because technically, Theracem is not intended to work. You need to bind to the two. Trong một vài cái trường hợp ấy mà khi gắn Theracem mà không được ấy, thì phải kiểm tra lại cái cùi này độ cao và cái độ thuôn nó có ổn không, được chưa? Thì lúc này cái xi măng nhựa tự dính chẳng hạn là mình sẽ dính cái trường hợp mà mình phải sử dụng cái quy trình dán đầy đủ, nhưng mình lại sẽ dùng xi măng nhựa tự dính thì nó sẽ không được. Things don't always relate to what happens in the lab. Most of the time it doesn't. Because I can provide you with the best bonding protocol, but if you have a short crack, it's not going to work. Like you can bond to và như vậy là tôi có thể cung cấp cho mọi người cái quy trình rất là đầy đủ, nhưng mà mọi người sẽ phải hiểu là lúc nào dùng cái gì. Hey, I watched your webinar and I did everything you told me and I bought all the products and the crown fell off. And the first question I'm going to ask you is, what was the height of your prep? Có cái câu hỏi là ví dụ một người gửi email tôi nói là tôi đã nghe webinar của ông, tôi mua tất cả sản phẩm, tôi làm đúng tất cả quy trình, tại sao rơi? Thì tôi hỏi lại là chiều cao bao nhiêu? What is the height of your prep? Chiều cao cái cùi là bao nhiêu? 2 millimeters? Thì mình kia nói 2 mm. Thì bây giờ mình sẽ không, tôi trả lời là sẽ không dùng được cái Theracem nữa rồi. You learn the hard way. So this table is interesting. I find it interesting that tôi thấy nó thú vị bởi vì là some clinicians một vài nhà lâm sàng evaluate these things. Okay, you should. Okay, đánh giá dựa trên bảng này và bạn cũng thế nên thế bây giờ là với những cái phục hình mà độ lưu nó tốt, thế nào là lưu tốt là từ 3 đến 4 mm và up to 16 degrees in taper, và lên đến 16 độ về độ thuôn ấy, thì mình có thể dùng Theracem chắc chắn luôn. 3 mm và 16 độ độ thuôn đều có thể dùng được Theracem, cái xi măng nhựa tự dính này. Không cần sử dụng cái Z-primer là cái primer MVP ạ. Và tất nhiên vẫn phải nhớ là bôi cái Zircon để làm sạch nhé. Vẫn phải nhớ là phải bôi cái 100% phải sử dụng để nó đảm bảo là cái chất lượng gắn tốt nhất. Nếu mà mình phải sử dụng cái phục hình mà lưu không tốt ấy, if you have a prep that is not retentive and a veneer, hoặc là một cái veneer zirconia nhé, just for you to know, nó không lưu tốt ấy. A veneer prep is not retentive. Nó không lưu tốt đâu. So you're like, oh, I have some incisors, they have 7 millimeters in height. Yeah, but your prep is not retentive. Ví dụ như là nói là tôi có một cái veneer răng cửa tận 7 mm cơ, nhưng mà thực ra là veneer nó không có một tí gì lưu về mặt cơ học. Và lúc này mình vẫn phải sử dụng cái Zircon sau khi lốc thử nhá, để vào làm sạch nó bọc, nhắc lại rất là nhiều lần. Và sau đó mình phải dùng bôi primer the zirconia. Why? Chuyên dụng cho Because zirconia, you're not going to use a Theracem.
bởi vì mình sẽ không sử dụng Therasem And then on như the Therasem tooth, được. you're going to use a bonding Cái này mình phải bôi cái primer whether vào it's cái total cùi. etch, Còn trên răng whether it's self thì mình etch, phải sử dụng whether it's cái keo dán để selective. bôi lên That's cái up to răng, you. bôi lên cái cùi răng sau khi And that's etching. a Cái phương different pháp etching là webinar. tùy mọi người. Nó sẽ là một cái webinar khác về việc xử lý cái bề mặt You're răng. going to use your bonding technique. Phải sử dụng cái kỹ Apply thuật your dán adhesive. dính. Sau đó là bôi I cái have a keo picture dán lên. of All Bond Universal. Tôi có một cái ảnh của And All Bond then Universal ở đây. you are cái keo going dán to đấy. decide Và sau đó là mình sẽ phải which quyết định cement you're going to loại use xi măng nào for mình that có thể sử dụng restoration. cho You're các loại doing phục hình này. crown, inlays, and non-lays. Nếu mà làm chụp inlay You're going to use a dual thì cure mình sẽ cement, dùng cái dual such cure, as nghĩa là xi măng lưỡi trùng hợp. Ví dụ như là dualing. if you're going to do a veneer, nếu mà mình làm một cái veneer, you need to use thì mình a phải sử dụng light một cured cái loại xi cement, măng chiếu đen, such as như là choice 2. Okay, so this is what you need thì xi to măng bond to zirconia. Đây là tất cả những gì bạn cần để mà dán dính vào zirconia. Preparation that Nếu is mà less than cái ideal, phục hình của cái phục hình this của mọi is người nó what không you quá lý need tưởng, to nhưng đây bond sẽ to là cái mọi zirconia người on có an thể dùng ideal nếu mà phục hình mọi người or, mà có cái độ restoration. lưu tốt. Okay, Được chưa? so you can, but you see the difference. Mọi người nhìn thấy sự khác nhau rất là nhiều giữa cái phục hình lưu tốt và cái phục hình lưu không tốt. Huge difference. Sự khác biệt rất You're là still lớn. going to achieve good bond. Mọi người vẫn có thể đạt được cái sự dán dính tốt với zirconia, luôn luôn có thể đạt được. With Therasem. Với Therasem. What you're not going to achieve is bond to the tooth structure when you need to bond to the tooth structure. And this is where you need to make a clinical assessment. Và nếu mà trong trường hợp mà mình không có độ lưu tốt, mình phải sử dụng quy trình dán đầy đủ. Consider that if you decide to use visco product. Nếu mà mình sử dụng sản phẩm visco nhé, nếu mà sử dụng Therasem thì Z Prime Plus nó không cần thiết. 100%. 100% không cần thiết. If you're using Therasem, All Bond Universal is also not needed. Nếu mà dùng Therasem thì cái keo dán All Bond Universal không cần thiết, bởi vì nó tự dính rồi. Now, you need to realize that Therasem contains calcium. Và tiếp theo phải nhận ra là Therasem nó có cái thành phần canxi trong ấy, thì nó sẽ đục. Nếu mà mọi người in an area that is aesthetic and sử you're dụng để gắn thẩm mỹ chẳng hạn. I mean, it all depends. If you think your cement thì will mọi have người an cân nhắc. impact, Nếu mà mọi người phải xem là cái màu này, màu Therasem này nó có ảnh hưởng đến cái quyết định cuối cùng của mọi người hay không. Mọi người phải cân nhắc rất là kỹ trước khi gắn. Và cuối cùng là có rất là nhiều loại zirconia khác nhau, ví dụ như 3 Ichi, 4 Ichi, 5 Ichi. You're going to do veneers, you're probably going to go to 5-1. You're going to do crowns in the anterior region, maybe you want to do 4-1. Nhắc lại 3 Ichi là cái loại mà nó đục nhưng nó cứng, 4 I là trung bình, ở 5 Ichi là nó trong nhưng mà cái độ bền nó không tốt như 3 I. You need to understand that the different types of zirconia will provide. Mọi người phải biết cái zirconia của mọi người đang dùng là loại gì để có thể ra quyết định. Different physical properties. Okay? And regardless, zirconia, the weakest zirconia still very strong. Thì kể cả đối với 5 I được coi là một loại zirconia yếu nhưng mà nó vẫn rất là khỏe. I have finished the presentation at 9:13, giving our audience about 15 minutes for Q&A. If there are any questions, feel free to ask them right now, and I will be more than happy to answer them live. Okay, I'm going to start sharing my screen, and now there are questions already. So let me know how you want to handle this, because I don't know if the questions are being. Yep, they are in Vietnamese. So you're going to have your presentation. And now I will change my role. Tính chuyển anh về chế độ bình thường tắt dịch đi nào. Okay. Okay, can you hear me now, Dr. Nunes? I can hear you. Yeah, thank you for your presentation. It's a very detailed, and we have a lot of questions. I think so.
I have to say something to our attendee, so it's wait. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe cái phần bài giảng của thầy từ đầu đến cuối, và bây giờ nếu mọi người có câu hỏi gì thì mọi người có thể chat vào khung Q&A hoặc là vào khung chat để mình có thể hỏi đáp, hoặc mình có thể dịch ra cho thầy để chuyển cái câu hỏi này cho mọi người, được không ạ? The first question is there is some research that you can clean the zirconia with hyposodium chloride 5%. How do you think about this? The first question. Yeah, I don't know. Sorry, I cannot hear you. I think. Hello. Yeah, now I can hear you. Yeah, the answer is I don't know. Sorry, I cannot hear you now. The answer to your question is I don't know. Okay. If I need to clean zirconia, I will use Ivoclean or Zirclean. That's it. Yeah. Thì thầy có trả lời là tôi không biết về cái phương pháp nghiên cứu làm sạch lòng mão zirconia bằng NaOCl, và nếu cần thì thầy sẽ dùng các cái phương pháp đã được chứng minh, đó là Ivoclean hoặc là Zirclean. Okay, the second question is which type of curing light we should use for Theracem, and how long should we have to cure the cement? Okay, so when you see the restoration, the excess cement that comes out, you can cure it for about 2 seconds. You can clean it. And then you can finish polymerizing the gingival margin for, I don't know, 15 to 20 seconds or something on each side. But Theracem is intended to also cure chemically. Okay? Okay. What kind of curing like? I don't know. In our lab, we work with Velo from Ultrasense. We have something called, we have halogen lights also. We have Elipar from 3M. We have Demi from Kerr. We have Blueface from Ivoclar. I had a Velo light in my office. So. Okay. Thì để về vấn đề là dùng đèn quang trùng hợp thì ở phòng thí nghiệm của thầy thì dùng rất là nhiều loại đèn khác nhau, ví dụ là của Valo, halogen, của Elipa, của Cơ, của Ivoclar, rất nhiều loại khác nhau, thì hầu hết các loại đèn đều có thể sử dụng được. Thế còn câu hỏi thứ hai là chiếu bao lâu, thì khi mà mình gắn lên trên răng ấy thì mình sẽ có cái xi măng thừa nó trào ra ngoài rất là nhiều, và mình sẽ chiếu đèn khoảng 2 giây để nó đông cứng lại, và lúc đó mình có thể lấy ra được. Và tiếp theo mình sẽ chiếu cái đường hoàn tất trong vòng 15 đến 20 giây. Được chưa? I have another question about the bonding between restoration and implant surface. I think it's a attachment, bonding titanium-based attachment to zirconia crown. I think so. What is your procedures, and what cement do you use? Theracem. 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 Yeah. Yes. And the reason is because Theracem has MVP. Yeah. And also there is the abutment provides retention. You know? Yeah. So you have enough retention, and Theracem has MDP that will bond to zirconia and to metal. It will bond to both. Yeah. Now you need to sandblast it and then apply Theracem. I know many labs that do tie-based cementation in lab, and they use Theracem. Yeah. Okay. And can we use a glass ionomer cement or resin modified glass ionomer cement instead of Theracem?
can we use in this case? I showed a table. Oh, for the titanium and zirconia and metal and zirconia. Yeah, between titanium base and zirconia. Can we use glass ionomer cement or resin modified? Resin modified glass ionomer. Yeah. It will bond to metal. It won't bond to zirconia very well, but it will bond to metal for sure. Yeah. Ok. Thì về cái câu hỏi đối với phục hình trên implant thì nên dùng loại nào tốt hơn giữa Fuji hoặc là cái loại gia cố nhựa hoặc là xi măng nhựa tự dính, thì thầy có trả lời là dùng những cái Fuji hoặc là xi măng nhựa hoặc là những cái gia cố nó ok, nó hoàn toàn ok, nhưng mà nó tại vì là cơ bản là cái attachment của implant nó đã có cái độ lưu rất là tốt rồi, không mọi người có thể đo thử và so sánh với cái bảng mà thầy đã cung cấp. Vấn đề thứ hai là dùng loại nào tốt hơn, thì đối với thầy là cái xi măng Theracem, tại vì hoặc là xi măng nhựa tự dính mà có MDP nói chung, tại vì là cái xi măng Fuji Glass Ionomer Cement ấy, thì cái đấy nó chỉ dính một kim loại thôi, nó dính rất là tốt với kim loại nhưng nó sẽ không dính vào cái bề mặt của zirconia. Đấy, thì tuy nhiên cái này mọi người cũng phải cân nhắc, tại vì là nếu nó đã lưu tốt rồi thì mình sử dụng cái loại xi măng nào cũng được đúng theo cái bảng mà thầy đã đưa ấy, thì nó vẫn nằm trong khuyến cáo, được chưa? Câu hỏi tiếp theo là thời gian sau khi mình sử dụng, nghĩa là sau khi bị nhiễm nước bọt thì cái mình cần làm sạch trong vòng bao lâu? So another question is about the time you have to wait when you apply the Zerclean or Ivoclean. The time you have to wait. The next question. Okay, so for Zerclean, if I'm not mistaken, I believe it's 20 seconds. For Zerclean, okay. For Ivoclean, I am not sure, but I will tell you this: every single time you are going to use a product, you should read the instructions. Yeah. In the instructions, you will have absolutely all the information that you need. So you shouldn't be asking people, how long do I do this? You should read the instructions, and the instructions are going to be, they should be clear. So I am going, I just went through the instructions of Zerclean. I have them here. It's 20 seconds. Ivoclean, I don't know. But I'm sure that you can find it on Ivoclar. If you write Ivoclean instructions in Google, you know what? Let me do it right now. But the idea is for, if you have the product, you should have instructions. Yeah. And that way, you don't need to be concerned about how to use it. Go on. Okay. So câu trả lời cho cái này là về thời gian để sử dụng cái Zerclean, các sản phẩm làm sạch sau khi bị nhiễm nước bọt ấy. Thì đối với cái sản phẩm Zerclean của Bisco thì sẽ là 20 giây. Còn sản phẩm của Ivoclar thì thầy sẽ không biết, nhưng mà thầy có khuyến cáo cho mọi người là trước khi dùng bất cứ sản phẩm nào mình cũng phải đọc cái hướng dẫn sử dụng của nó, của nhà sản xuất. Có thể cho lên Google, có thể tìm rất là nhiều thông tin về cái sản phẩm làm sạch này, nhưng mà đối với Zerclean là 20 giây. 20 seconds. Sau đó thổi sạch. Sorry? Ivoclean is 20 seconds also. I just read it. Yeah. Thầy vừa mới search xong thì Ivoclean cũng là 20 giây, như vậy là sử dụng các chất làm sạch là để lên cái bề mặt, toàn bộ cái bề mặt lòng trong của zirconia ấy, trong vòng 20 giây là ok. Được chưa? Tiếp theo, câu hỏi tiếp theo là giữa làm sạch bằng dung dịch, làm sạch với thổi cát thì biện pháp nào sẽ làm sạch phản ứng giữa nước bọt với zirconia? So the next question is can you compare between sandblast and decontaminate with Zerclean or Ivoclean? Can you compare the effect between two of that? Yes. So sandblasting, if done properly,
will be as effective as using a decontaminating agent. Okay. Yeah. Okay. If done properly. Yeah. Now, are you doing it properly? I don't know. That's why, in order to make sure, it might be a good idea to use Ivoclean after after sandblasting. We do things on flat surfaces, crowns, bridges, inlays, and veneers are not flat. So I know that I can see what I'm sandblasting, but in a crown is different. If you do it properly, it will work for sure, but it doesn't hurt to use the decontamination agent. Okay. Thì câu trả lời của thầy là giữa cái làm sạch bằng dung dịch, làm sạch như vừa rồi với cả cái thổi cát thì biện pháp nào sẽ làm sạch hơn ấy. Thì nếu mà thổi cát mình làm đúng thì mình hoàn toàn có thể làm sạch tương đương với việc sử dụng cái dung dịch làm sạch. Tại vì mọi người phải hiểu là cái dung dịch làm sạch này nó sẽ tách được cái phản ứng giữa nước bọt và cái zirconia ra. Thế còn nếu mà mình thổi cát mình phải làm đúng cơ. Thế còn làm đúng trong điều kiện phòng thí nghiệm là khi người ta làm trên một cái đĩa zirconia mà nó rất là phẳng, thì lúc ấy phòng thí nghiệm người ta đã biết là chỗ nào đã được thổi cát hay không. Tuy nhiên đối với cái chụp ý, mình sẽ có những cái góc, đúng không ạ? Có những cái góc và cái diện tích nó rất là bé, cho nên là mình không thể đảm bảo chắc chắn được là khi thổi cát nó sẽ sạch, kể cả mình làm đúng thông số nữa. Thế nên là cái khuyến cáo là vẫn nên sử dụng cái biện pháp làm sạch bằng cái dung dịch làm sạch chuyên dụng, nó sẽ tốt hơn, nó sẽ đảm bảo hơn. Tại vì là mô tả qua cho mọi người lại một chút là cái nước bọt ấy, nó sẽ chiếm chỗ, nó sẽ gắn luôn vào cái thành phần của zirconia ấy. Và lúc ấy là cái primer nó không thể nào gắn được với zirconia nữa, tại vì nó đã bị chiếm chỗ bởi cái thằng nước bọt rồi. Thế nên là việc làm sạch nó là nên làm sạch, một là thổi cát sẽ làm bay bỏ cái lớp đấy đi, nó sẽ đóng thêm một lớp mà, thì làm bay hẳn cái lớp đi, và thứ hai là dùng cái dung dịch để phá bỏ cái liên kết đấy đi. Câu hỏi tiếp theo là thưa xem không. Dr. Khan? Yeah. I got time for one more question. Yeah, okay. I have to go to another webinar. I have to get. So you got 3 minutes, and okay. I'm sorry. One more question. Okay. Câu hỏi cuối cùng là bảo quản Therasem trong điều kiện nhiệt độ và môi trường như thế nào là tốt nhất? Sau khi mở nắp dùng trong thời gian bao lâu, và có ý kiến cho rằng Therasem có calcium silicate nên không được bảo quản trong ngăn mát. Ý kiến của thầy như thế nào? So the last question is, can you tell me how to store it, the Therasem for the best? And there are some point that Therasem contain calcium silicate, so it cannot put it in the refrigerator. So how do you think about this? The question is about the storage of Therasem. Okay, if you keep it at room temperature, you're fine. Now, room temperature varies per country. Vietnam is very hot. I have been there. It's okay. Very hot. Okay. So maybe put it in the fridge is fine. You can put it in the fridge, but you got to look at the temperature range of Therasem. If you can put it somewhere where it's, maybe in a cabinet or it's a little fresh, it's better. But the high heat can be a problem for any dual cure material. Whether it's an impression material, anything that is chemically cured, yeah, the heat can affect. Yeah, can you tell me about the temperature range of Therasem? Temperature range. I am going to look at it right now. I am looking at it. I'm gonna, find it. And I'm gonna see if I can give you the proper temperature range. Hold on one second. Reviews. I'm gonna give you the temperature range. Let me just find it, and let me see cautions. Therasem.
Give me 1 second. Yeah, I'm waiting. Okay, so do you guys do it says here storage at room temperature, 20 to 25 degrees. That's basically what it's saying here. Okay. So, that's it. It does not need to be refrigerated. I don't know if it will hurt the material. We never put it inside a fridge. Yeah. So I don't have an answer. Okay. But if you keep it in temperature range, you're fine. Okay. Về cái câu trả lời này thì đâu rồi? Sorry mọi người. Câu trả lời là bảo quản Theracem trong điều kiện nhiệt độ và môi trường như thế nào là tốt nhất. Và sau khi mở nắp, sau có ý kiến cho rằng là Theracem có chứa calcium silicate này không được bảo quản lạnh. Thì ý kiến của thầy như nào? Thì câu trả lời là bảo quản trong cái nhiệt độ đối với nhà sản xuất ghi là nhiệt độ phòng. Nó sẽ ở mức là 20 đến 25 độ C, nhưng mà cái nhiệt độ này nó rất là khác ở tất cả các quốc gia khác nhau, nó đều khác. Và cái nhiệt độ 20 đến 25 độ C này nếu mà mình đảm bảo được nó luôn luôn ở trong cái điều kiện này, nó sẽ không làm sao cả. Nhưng nếu mọi người để nó bị nóng hơn chẳng hạn, hoặc để bị lạnh hơn chẳng hạn, nó cũng là một nguyên nhân. Thì nó có thể hỏng. Thế còn cái việc là về cái nguyên liệu, cái vật liệu calcium silicate mà không nên được bảo quản ngăn mát thì thầy chưa có những cái nghiên cứu cụ thể về vấn đề đấy. Nhưng mà cái việc sử dụng để bảo quản Theracem như thế nào thì đảm bảo cái nhiệt độ 20 đến 25 là tốt nhất. Và còn nếu mà ở Việt Nam nó là cái đất nước nhiệt đới nó nóng, mình có thể để vào ngăn mát nếu mà có cái tủ mát ấy. Nhưng mà tóm lại là vẫn phải để ở nhiệt độ 20 đến 25 độ C. Thì mình sẽ bổ sung thêm một chút cái này về phía mình là xử lý các cái vấn đề về Pisco tại Việt Nam. Nếu mọi người sử dụng cái xi măng Theracem có bất cứ vấn đề gì, hãy đừng có ngần ngại gọi ngay cho nhân viên công ty Thái Bình Dương để có thể xử lý được. Và phải xử lý cho mọi người đấy, tại vì là nếu mà không xử lý cho mọi người thì rất dễ mọi người sẽ tưởng là nó không làm sao, mọi người gắn thì nhỡ lại có vấn đề gì đấy, đúng không ạ? Thì đây là quyền lợi mọi người có thể liên hệ để công ty trước hết là kiểm tra, xử lý, sau đó gửi lên hãng Pisco để kiểm tra và đổi bảo hành cho mọi người. Cái này là mình sẽ nói thêm ở ngoài một chút, bởi vì mình là người phụ trách các vấn đề này ở khu vực miền Bắc, khu vực miền Nam sẽ có người khác phụ trách, được chưa? Và đây là câu hỏi cuối cùng rồi, tại vì là thời gian của thầy cũng có hạn, và sau đây thì các câu hỏi còn lại thì mọi người có thể gửi vào cái email mà info@dentalpacific.com.vn để mình có thể gửi cho thầy để trả lời thêm, được chưa? Và rất là cảm ơn mọi người về cái buổi học hôm nay. So Dr. Nunes, thank you for your presentation today, and I hope we can have another webinar soon about another topic. And once again, thank you for today. Thank you so much for the invitation. It was my pleasure. It's good to see you, brother. Yeah. See that you're doing well. Yeah. Sorry if I was not sufficiently clear. My English is not my first language. Yeah. I try. Sometimes I fail, but that's just what we do. All right. I have to go. Yeah. Thank you so much to everyone, and I gotta go to another webinar. Bye bye. Yeah. Thank you. Bye bye. Cảm ơn tất cả mọi người ạ. Và các cái video bài giảng này thì có thể là chậm nhất sẽ gửi đến mọi người trong khoảng 3 ngày, nghĩa là ngày 14 ạ, 14. Thì có thể gửi đến email, mọi người có thể để ý check email cái phần ở hộp thư hòm thư cập nhật hoặc hòm thư xã hội ấy, nó sẽ có một cái email đến từ Pacific Dental, sẽ có cái hướng dẫn cho các cái để truy cập các cái phần video bài giảng này ạ. Và một lần nữa xin cảm ơn tất cả mọi người, và mình có thể nhắc lại là mọi người có bất cứ vấn đề gì về sản phẩm Pisco thì có thể liên hệ với sale của công ty Pacific, hoặc là mình là người trực tiếp phụ trách tất cả các vấn đề của sản phẩm Pisco ở tại khu vực miền Bắc, được chưa? Và đấy là quyền lợi của mọi người, mình cũng không muốn là mọi người gắn lên bệnh nhân mà nó lại có vấn đề gì đấy mà mọi người không biết thì mọi người có thể hỏi mình ạ, và mọi người có thể không để mình có thể hỗ trợ mọi người tốt nhất, được chưa? Và cảm ơn mọi người, chúc mọi người có một buổi tối xem bóng đá vui vẻ, và có một buổi tối ngủ ngon. Cảm ơn tất cả mọi người đã tham gia ngày hôm nay. Xin chào.